Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Trong tập trước, sau khi không mua được Đế Vương Tinh Thạch, thì các Thanh Phong đã đưa ra ý kiến, hiện tại chỉ còn Bảo Khố Hoàng Cung là khả năng cao có thôi. Thế là cả đám lại kéo nhau vào trong Hoàng Cung. Mà Lưu Huyền Duệ thấy hôm nay có nhiều khách quý đến chơi như vậy, thì không biết là có chuyện quan trọng gì xảy ra. Sau khi mời cả đám người vào trong, châm trà tiếp nước xong xuôi, thì Lưu Huyền Duệ liền hỏi mục đích đến đây của 4 người Tần Trần. Nghe Lưu Huyền Duệ hỏi, sắc mặt Tần Trần ngưng trọng nói, hôm nay ta đến đây là có 2 chuyện cần nhờ bệ hạ giúp đỡ. Chuyện thứ nhất là trong Bảo Khố Hoàng Cung có Đế Vương Tinh Thạch không? Nghe thấy cái tên khá xa lạ này, thì Lưu Huyền Duệ cũng đoán được chắc là một loại tài liệu hiếm có ích dùng, nên lập tức hắn sai Hoàng Hoáng đi gọi Ngũ Hoàng tử Lưu Nguyên Thấm đến để dẫn Tần Trần đi. Việc thứ nhất coi như tạm thời đã xong, Tần Trần liền đi đến chuyện thứ hai luôn. Hắn hỏi Lưu Huyền Duệ là ngoài Phó Tinh Thành ra thì trong Hoàng Cung còn có bao nhiêu Vũ Vương cường giả nữa, vì việc thứ hai này hắn cần càng nhiều Vũ Vương cường giả giúp sức càng tốt. Nghe thấy yêu cầu này của Tần Trần, ban đầu Lưu Huyền Duệ cứ nghĩ là Tần Trần có ý định tiến đánh Lãnh Gia, thế nên hắn khuyên Tần Trần nên suy nghĩ lại. Mà thấy Lưu Huyền Duệ nói thế, Tần Trần liền nói, bệ hạ yên tâm, ta mượn dùng Vũ Vương cao thủ không phải là đánh Lãnh Gia, mà muốn nâng cao thực lực tổng thể cho Đại Uy Vương Triều. Ta đoán không lầm, thì bệ hạ đang ở nửa bước Vũ Vương, nếu bệ hạ có thể đáp ứng yêu cầu đó của ta, thì ta đảm bảo trong 1 tháng có thể đưa 4 người các ngươi tiến vào Vũ Vương cường giả. Vừa nghe xong lời này của Tần Trần, Lưu Huyền Duệ liền đứng bật dậy, trên mặt lộ ra vẻ khiếp sợ. Sau khi nhìn qua biểu tình của đám người Trác Thanh Phong, Lưu Huyền Duệ liền hướng Tần Trần hỏi, những lời mà Tần đại sư vừa nói là thật sao? Nghe Lưu Huyền Duệ hỏi vậy, Tần Trần mỉm cười nói, nếu chỉ có Phó Tinh Thành giúp đỡ, thì ta nắm chắc 70% đưa các ngươi tiến vào được cảnh giới Vũ Vương, còn nếu có thêm một vị Vũ Vương nữa trợ giúp, thì xác suất sẽ tăng lên đến 90%. Đúng lúc Lưu Huyền Duệ đang háo hức sắp có cơ hội đột phá Vũ Vương, thì lúc này Hoàng Hoáng đã đưa Ngũ Hoàng tử Lưu Nguyên Thấm và Cửu công chúa Lưu Linh Vân đến. Đám người Trác Thanh Phong nhìn qua 2 người này cũng có chút sửng sốt, vì Ngũ Hoàng tử kia còn ít tuổi mà đã là võ tôn rồi. Ngạc nhiên hơn chính là Cửu công chúa, nhìn tuổi thậm chí còn ít hơn Ngũ Hoàng tử, thế mà đã đạt đến võ tôn. Mà Cửu công chúa Lưu Linh Vân khi trên đường đến đây, cũng đã được Hoàng Hoáng nói qua mấy vị khách hôm nay đến gặp bệ hạ. Thế nên khi vừa nhìn thấy Tần Trần, chiến ý trong nàng liền nổi lên. Sự tích về Tần Trần đã quá nổi trong Đại Uy Vương Triều, nhưng hiện tại gặp mặt nhìn hắn lại còn trẻ hơn cả mình, nên nàng muốn giao thủ một lần để xem Tần Trần có đúng như lời đồn hay không. Thế là nàng liền hướng Tần Trần nói, ta nghe nói Tần đại sư đã diệt cả Phùng gia, còn lấy được cả của Nam Đồ quán quân truyền thừa. Không biết hôm nay có thể được cùng Tần đại sư giao thủ để mở mang hiểu biết hay không? Nghe con gái nói vậy, Lưu Nguyên Hâm liền lên tiếng nói, Linh Nhi, con đừng có làm loạn, hôm nay Tần đại sư đến đây là có việc quan trọng. Lần này phụ hoàng bảo ngũ ca của con đến đây là đưa Tần đại sư đến Hoàng Khố, làm gì có thời gian rảnh mà cùng con luận bàn. Tần Trần nghe vậy thì nói, bệ hạ, nếu Cửu công chúa muốn cùng ta tỷ thí, thì ta cùng Cửu công chúa luận bàn một lúc, cũng không tính là cái gì to tát. Vừa nghe thấy Tần Trần nói vậy, thế là Cửu công chúa nhảy ngay ra, trong tay liền xuất hiện một thanh kiếm, rồi ngay lập tức một kiếm đâm thẳng tới Tần Trần. Về phía Tần Trần, với thế công đó của Cửu công chúa, thì hắn vẫn ngồi yên tại chỗ, cho đến khi mũi kiếm sắp đến người, thì hắn mới cầm chén trà trong tay lên ngăn cản. Một màn sau đó liền làm cho Cửu công chúa bất ngờ, là dưới thế công đó của mình, chén trà trong tay Tần Trần lại không có vấn đề gì. Liền ngay sau đó, mũi kiếm trong chén trà cực tốc rung chuyển, rồi cuối cùng hợp thành một điển công kích vào chén trà trong tay Tần Trần. Tần Trần thấy thế thì liền vận chuyển Cửu Tinh Huyền Đế Quyết rót vào trong thân cốc, ngay sau đó một đạo kiếm khí từ trong thân cốc phát ra. Thế vậy, Cửu công chúa liền rút kiếm về, sau đó liền thi triển ra sát chiêu mạnh nhất của mình, chiêu này có tên là Vô Cực Diệu Sát. Rồi sau đó, đầy trời kiếm ảnh xuất hiện, hướng Tần Trần công kích tới. Mà đối phó với chiêu này, một ngón tay Tần Trần chỉ ra, theo đó một đạo kiếm ý phóng xuất ra, phá tan sát chiêu vừa rồi của Cửu công chúa. Thấy sát chiêu mạnh nhất của mình bị phá giải dễ dàng như thế, mà Tần Trần lại còn không thèm đứng dậy khỏi ghế nữa, làm cho Cửu công chúa thấy không phục. Đang lúc nàng định xông lên đánh tiếp, thì bị Lưu Huyền Duệ quát, dừng lại, người đã thua, người thử sờ lên tóc mình xem. Nghe vậy, Cửu công chúa cũng bất giác sờ lên đầu mình, lúc này nàng vô cùng bất ngờ, không biết cây trâm cài tóc của mình đã bị chém gãy từ khi nào. Thế là nàng liền thu hồi trường kiếm, rồi hướng Tần Trần nói, Tần đại sư quả là võ nghệ siêu quần, hôm nay ta thua tâm phục khẩu phục. Lúc này thấy con gái Diệu đã không còn gây chuyện nữa,
nên Lưu Huyền Duệ liền bảo Lưu Nguyên Thấm đưa Tần Trần đến bảo khố. Thấy Tần Trần vừa đi, Cừu công chúa cũng chạy theo sau, lê về bên cạnh Tần Trần hỏi, ta rất quen thuộc đồ đạc trong bảo khố, không biết Tần đại sư muốn tìm vật gì. Ngay khi Tần Trần vừa đi, Lưu Huyền Duệ liền hướng Trác Thanh Phong ngưng trọng nói, Trác các chủ, ta có việc muốn nhờ Trác các chủ thương nghị, không biết có thể nói chuyện riêng được không? Thấy biểu tình ngưng trọng đó của Lưu Huyền Duệ, Trác Thanh Phong tâm trạng có chút nghi hoặc đứng lên nói, vậy mong bệ hạ dẫn đường. Rồi sau đó, Lưu Huyền Duệ liền phân phó cho Hoàng Hoán ở lại tiếp đãi Nam Cung Ly và Gia Luật Hồng Đào, còn bản thân dẫn Trác Thanh Phong tiến vào bên trong nội điện. Vừa vào trong, Trác Thanh Phong liền hỏi, có phải là chuyện liên quan đến Trần Đế Các không, mà bệ hạ lại muốn gặp riêng ta? Lưu Huyền Duệ cũng không để ý đến lời đó của Trác Thanh Phong, hắn liền hỏi Trác Thanh Phong có quen biết vị dược vương nào không, nếu có thì mời vị đó đến vương triều chuẩn bệnh cho một người. Trác Thanh Phong nghe vậy liền nói, sư phụ của ta cũng là một dược vương, nhưng mà khi ta bị đuổi đi, sư phụ có nói khi ta đạt đến Vũ Vương mới được trở lại, thế nên hiện tại việc mời sư phụ ta đến đây thì không làm được. Còn về một số dược vương khác thì càng khó hơn, do năm đó ta đắc tội với Phiêu Miểu Cung, thế nên bây giờ mà bảo mời những người đó đến đây thì còn khó hơn cả lên trời. Nghe Trác Thanh Phong nói vậy, Lưu Huyền Duệ cũng có chút nản lòng, rồi hắn lại hỏi tiếp, thế Trác các chủ có biết ở Bắc Thiên Vực, có chỗ nào bán đan dược kéo dài tuổi thọ không? Trác Thanh Phong nghe thế thì lắc đầu nói, đan dược kéo dài tuổi thọ rất quý hiếm, thường là rất ít khi xuất hiện, mà khi nó xuất hiện thì có rất nhiều thế lực tranh đoạt, một vương triều nhỏ như chúng ta thì rất khó có cơ hội đoạt được. Nghe xong mấy lời này của Trác Thanh Phong, sắc mặt Lưu Huyền Duệ trầm hẳn xuống. Đứng bên cạnh thấy thế, Trác Thanh Phong liền hỏi, không biết bệ hạ cần chuẩn bệnh cho ai, hiện tại ta có thể giúp, trên dược vương thì ta không dám khẳng định, nhưng dưới dược vương thì trong vương triều này không có ai hơn được ta. Nghe Trác Thanh Phong nói thế, Lưu Huyền Duệ trầm ngâm một lúc rồi nói, thật không dám giấu, ta tìm kiếm dược vương cùng đan dược kéo dài tuổi thọ cũng vì lão tổ Lưu thị ta. Hiện tại tình trạng của lão tổ đang rất nguy kịch, có thể ra đi bất cứ khi nào. Nghe Lưu Huyền Duệ nói vậy, Trác Thanh Phong liền nói, bệ hạ, ta thấy việc mời dược vương hay đan dược kéo dài tuổi thọ trước mắt cũng không khả thi, hay là bệ hạ đưa ta đến xem qua tình trạng của Lưu thị lão tổ đi. Vì biết hiện tại cũng không còn cách nào khác, nên Lưu Huyền Duệ đành dẫn Trác Thanh Phong đến chỗ của Lưu thị lão tổ. Vừa vào đến nơi, chưa cần xem bệnh, Trác Thanh Phong đã cảm thấy được lão tổ Lưu thị này đã lâm vào tình trạng dầu cạn đèn tắt rồi. Thấy Trác Thanh Phong đến, Lưu thị lão tổ kia quay sang cười nói, lão hữu Lưu Thái gặp qua Trác các chủ. Thấy vậy Trác Thanh Phong liền nói, tiền bối không cần khách khí, trước hết mời tiền bối nằm xuống để ta chuẩn bệnh. Sau một hồi bắt mạch, thì Trác Thanh Phong đứng lên thở dài nói, tình hình của Lưu Thái tiền bối đã rất nặng, hiện tại sinh mệnh lực đã không bằng võ giả bình thường. Nếu như là mấy năm trước ta sẽ có một số cách để kích phát sinh mệnh lực, nhưng mà đến hiện tại thì... Nghe thấy Trác Thanh Phong nói vậy, Lưu Huyền Duệ sắc mặt trắng bạch, ngay sau đó hắn lùi lại sau mấy bước. Thấy bộ dáng đó của Lưu Huyền Duệ, Lưu Thái liền nói, Huyền Duệ, ngươi không cần lo lắng, ta sống nhiều năm như vậy cũng đã đủ rồi, nhưng mà hiện tại lãnh gia lòng muôn dạ thú như thế, ta chết đi có chút không cam lòng. Thấy lão tổ bi quan như vậy, Lưu Huyền Duệ tiến lên nói, lão tổ ngươi yên tâm, trước đó Tần đại sư nói có cách trong vòng 1 tháng có thể giúp ta đột phá Vũ Vương, đến khi đó lãnh gia cũng không dám làm gì quá phận đâu. Trác Thanh Phong đứng ngoài nghe thấy thì hưng phấn nói, bệ hạ, ta đúng là không thể điều trị được bệnh tình của Lưu Thái lão tổ, nhưng mà ta nghĩ Tần Trần sẽ có cách giải quyết. Nghe Trác Thanh Phong nói vậy, Lưu Huyền Duệ cũng có chút sửng sốt, rồi lập tức hắn hướng Trác Thanh Phong hỏi, Tần đại sư hình như là tu vi cũng không bằng Trác các chủ mà. Nghe vậy Trác Thanh Phong liền nói, đúng là tu vi thì Tần đại sư không bằng ta, nhưng trên phương diện y thuật thì Tần đại sư phải hơn ta gấp trăm lần. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo.